Bạn càng hiểu về tiền sẽ càng thu hút tiền. Giống như nước sẽ chạy về chỗ chủng, tiền bạc cũng sẽ hướng đến những người mờ lòng chào đón nó. Dĩ nhiên, tiền bạc không phải là bản năng. Nó không thể mua được mọi thứ. Nghe có vẻ hoang đường, nhưng khi suy nghĩ kỹ, bạn sẽ nhận ra đây thực chất là một dạng ám thị tâm lý. Mong muốn về tiền bạc của con người thường xuất phát từ khát khao về một cuộc sống tốt đẹp. Những lời nói như thế này thực sự đáp ứng được kỳ vọng sâu thẳm trong lòng con người. Đồng thời, nó cũng gửi gắm hy vọng rằng chúng ta sẽ có nguồn tài lộc dồi dào, cuộc sống hạnh phúc. Tiền bạc là thứ có linh tính. Vì vậy, trên thế gian này, có người giàu và có người nghèo. Người giàu nắm được quy luật của tiền bạc, trong khi người nghèo thì không. Hôm nay, tôi sẽ chia sẻ về sự linh tính của tiền bạc nằm ở đâu. Nếu bạn đồng tính, hãy nhấn thích lưu bài viết này lại. Thậm chí, có thể dùng nó làm bài học giáo dục cho con cái. Nếu áp dụng, gia đình bạn có thể mở ra cánh cửa tài lộc trong tương lai. Đừng nói đến chuyện mỗi ngày kiếm hàng vạn, nhưng chắc chắn sẽ giúp gia đình bạn hưng thịnh hơn. Nhưng trong cuộc sống thực tế, tiền bạc chắc chắn mang lại cho chúng ta rất nhiều sự tiện nghi và an toàn. Vậy tại sao không đón nhận tiền bạc với một thái độ tích cực? Từ góc nhìn này, những hình ảnh mang ý nghĩa may mắn thực ra là một loại gợi ý, và cũng là một lời chúc phúc. Nó nhắc nhở chúng ta rằng cần tích cực đối mặt với vấn đề tiền bạc trong cuộc sống, và đối xử đúng mực với nó. Hãy xem những điểm sau đây có hợp lý không? Thứ nhất, làm thế nào để tôn trọng tiền bạc? Tôn trọng tiền nghĩa là gì? Ai cũng yêu tiền, thích tiền. Nhưng tôn trọng tiền và yêu thích tiền không phải là một. Bạn hãy nhìn người giàu. Cách họ kiếm tiền, tiêu tiền, mọi thứ đều có phương pháp, có nguyên tắc. Đó chính là tôn trọng tiền. Người giàu xem tiền bạc còn quan trọng hơn cả sinh mệnh, hơn cả sắc đẹp. Họ trân trọng từng đồng tiền, hiểu rằng mỗi đồng tiền đều không dễ dàng mà có được. Tiêu tiền cũng là một niềm vui. Khi tiền đẻ ra tiền, đó gọi là sinh lợi. Tiền kiếm được bằng sức lao động gọi là thu nhập. Tôn trọng tiền không có nghĩa là không tiêu tiền. Việc chỉ thích góp mà không dám tiêu là hành động của người keo kiệt. Kiếm tiền có nguyên tắc. Họ tôn trọng tiền bạc và biết rằng tiền không dễ kiếm. Đây là lòng biết ơn sâu sắc đối với giá trị của tiền. Dân gian có câu, người giàu thường keo kiệt, người nghèo thì hào phóng một cách không đúng chỗ. Sau khi kiếm tiền, bạn cần tiêu dùng hợp lý và tái đầu tư để sinh lợi. Người giàu hiểu rằng phải tiêu tiền ít hơn số tiền kiếm được, từ đó mới tích lũy được của cải. Đây chính là tư duy của người giàu. Người nghèo không hiểu rõ hậu quả của việc tiêu tiền, thường chi tiêu cho những thứ không cần thiết và bỏ lỡ cơ hội đầu tư. Cơ hội làm giàu không phải ai cũng nhìn ra được, mà chỉ dành cho số ít người tinh ý. Đây chính là sự khác biệt giữa người giàu và người nghèo. Thứ hai, gia đình bạn có tham gia vào những hành động làm hao tổn tài lộc không? Ví dụ, nếu trong gia đình có ai tham gia đánh bạc, đó chính là hành động phá tải. Bởi cửa của sòng bạc đã nói rõ một điều, người chiến thắng cuối cùng chính là sòng bạc. Không đánh bạc là chắc chắn thắng. Nếu bạn muốn thắng, hãy tránh xa cờ bạc. Trong sòng bạc, ai là người chiến thắng? Chính là sòng bạc. Bạn chỉ là người làm lợi cho họ. Với những người sống bình thường, chúng ta không thể tham gia vào việc đó vì đánh bạc không hợp pháp, bản chất là hành vi vi phạm pháp luật. Những người cờ bạc, khi thắng tiền, họ thường ăn uống linh đình, phung phí không suy nghĩ. Nhưng khi thua tiền, họ lại đổ lỗi cho vận xui, luôn tìm cách biện minh cho mình. Bất kể bạn thắng hay thua, việc này chẳng khác nào chuột đi trút tết mèo. Cuối cùng vẫn là nằm trong tay người khác. Ngoài ra, bạn và gia đình có từng làm những việc dẫn đến mất tài lộc hay không? Nếu bạn nghĩ rằng mình đang làm việc thiện, chẳng hạn như quyên góp, điều đó có thể mang lại phúc báo nếu bạn ủng hộ cho những việc thực sự thiện lành. Nhưng rất nhiều người lợi dụng danh nghĩa với việc thiện để làm những điều bất chính, giả vờ đáng thương để lừa gạt. Trong những trường hợp như vậy, bạn không nên giúp đỡ vì bạn đang nuôi dưỡng sự lười biếng và tạo ra thói ý lại cho họ. Thứ ba, những người sống trái lương tâm hoặc thiếu lòng nhân tử cũng sẽ mất tài lộc. Người sống trái lương tâm thường làm việc một cách bất an, thiếu tự tin, dẫn đến khó thành công và không kiếm được tiền. Đó cũng là một dạng mất tài. Người thiếu lòng nhân tử thường không được lòng mọi người, không có các mối quan hệ xã hội. Khi đó, họ không thể giao lưu và quá trình kiếm tiền vốn là sự luân truyền của tiền tệ cũng bị cản trở. Thứ tư, không trân trọng vợ thì tài lộc không đến, không hiếu thảo thì mọi việc không thuận. Ý nghĩa ở đây là một người không nên bạc đãi vợ mình. Trong câu nói, vợ là tài lộc vâng, ý chỉ vợ là nguồn tài sản lớn nhất trong gia đình. Bên ngoài có thể có những cơ hội kiếm tiền, nhưng trong nhà phải có một người giữ gìn và quản lý. Vợ chính là người đó. Nếu bạn bạc đãi vợ, bạn sẽ không bao giờ trở thành người giàu có. Tương tự,
Nếu người phụ nữ quá mạnh mẽ mà bạc đãi chồng, họ cũng sẽ nhận lại hậu quả tương tự. Hãy nhìn những người làm quan chức liêm khiết, họ thường có kết quả tốt đẹp. Ngược lại, những kẻ tham ô sống xa hoa, nhiều vợ, nhiều nhân tình bên ngoài, cuối cùng đều có kết cục bi thảm. Họ có mạng để kiếm tiền, nhưng lại không có mạng để hưởng. Về hiếu thảo, nếu bạn không hiếu kính cha mẹ, mọi việc sẽ không thuận lợi. Khi bạn sống bất hiếu, mối quan hệ trong gia đình, bạn bè cũng không tốt. Bạn không chân thành với cha mẹ, làm sao có thể đối xử chân thành với bạn bè? Như tôi đã đề cập trước đây, nếu không có mối quan hệ xã hội, tiền bạc sẽ không thể lưu thông và tạo ra lợi ích. Người như vậy chắc chắn sẽ không thể làm giàu. Thứ năm, lời nói cũng ảnh hưởng đến tài lộc. Có những người để sự nghèo khó hiện lên trên chính miệng mình. Những người như vậy khó mà giàu được, bởi vì tướng tùy tâm sinh. Đây chính là thời đại của sự thay đổi. Học cách nhìn nhận xu hướng, tận dụng xu hướng và nắm bắt nó là bước đầu tiên để trở thành người giàu. Tinh thần tích cực, lạc quan và tiến lên là biểu hiện của một người giàu có. Nếu tâm không ổn định, đừng vội nói rằng số mệnh của mình khổ. Nếu bạn thường xuyên tự nhủ rằng mình nghèo, sự nghèo khổ sẽ bám rễ trong tâm trí và phát triển. Có người thậm chí dùng những cái tên mạng xã hội không tốt như người khổ mệnh, người không tiền hay người nợ nần. Người hữu duyên, cảm ơn bạn đã đọc đến cuối. Nếu hôm nay nội dung này có ích với bạn, hãy nhấn thích để tôi biết bạn đã xem. Chúc những người có phúc phận, tài vận của bạn sắp đến, cuộc cải sẽ đổ về như nước. Mong bạn luôn thuận lợi, tràn đầy hạnh phúc. Nếu bạn chưa đăng ký kênh, hãy nhấn nút đăng ký bên phải để kết nối sâu sắc hơn với chúng tôi. Tùy tâm chia sẻ để lan tỏa tri thức thiện lành, công đức vô lượng.